Hương Thơ xin được trở lại với phần 2 của chương trình Câu chuyện y khoa, và hôm nay quý vị đang theo dõi câu chuyện y khoa với bác sĩ Yu-Ming, là một bác sĩ về khoa tim mạch và tim mạch phòng ngừa tại Trung tâm Y tế Memorial Care Orange Coast. Bác sĩ vừa mới cộng tác với California Heart, và số điện thoại để quý vị ghi lại là 714-546-2238, 714-546-2238. Nếu quý vị là có thể là người Việt gốc Hoa và muốn nói gặp một bác sĩ có thể nói tiếng Hoa với quý vị, là bác sĩ Ni là người gốc Hoa. I was sharing the information about you being Chinese, so maybe some Vietnamese speaking, they can speak Chinese, they can schedule to meet you to check for their heart health. Yeah. Okay, my next question, what about exercise? I think exercise play an important role for heart health, right? Yeah, absolutely. You know, there's Mile Square Park right around the corner. It's 1 mile each side, so you know how far you're walking. Yes. But anyway, so exercise recommendations, we usually the recommendations are to do 30 minutes of exercise a day, 5 days a week. And the exercise should be what we call moderate intensity. That really means that you're breathing a little bit harder than usual, but not panting. That's generally seen to be healthy. If you're not able to do it, 5 days a week, you can compress it down and do just 150 minutes over the weekends, or you can do more vigorous exercise, 75 minutes over the course of a week of vigorous exercise. Some examples of good exercise are going to be walking, running, swimming, cycling, things like that. I also typically recommend a mixture of cardio exercise. It's really more of like active movement, as well as isometric exercise, which is strength training. Vâng, Hương Thơ vừa hỏi bác sĩ vì Hương Thơ nghĩ là vấn đề tập thể dục cũng rất là quan trọng cho sức khỏe trái tim. Thì bác sĩ khuyên là chúng ta chỉ cần 30 phút tập thể dục cường độ vừa phải 5 ngày một tuần. Và cường độ vừa phải có nghĩa là quý vị cảm thấy hơi thở của mình nhiều hơn bình thường, nhưng không đến mức phải thở hổn hển. Nếu quý vị mà có quá bận rộn thì có thể thực hiện tất cả 150 phút tập thể dục trong ít ngày hơn, hoặc có thể thực hiện 75 phút tập thể dục mạnh mỗi tuần. Bác sĩ cũng khuyên nên chúng ta nên kết chung các bài tập tim mạch gọi là cardio exercise, đó là bài tập với chuyển động liên tục, cũng như bài tập isometric, đó là các bài tập rèn luyện sức mạnh. Thì như là walking, swimming and what else? And cycling. Cycling. And bác sĩ, quý vị có thể đi bộ, chạy xe đạp hay bơi lội, đó là những cái tập thể dục rất là tốt. I also think sleep is very important factor to heart health, right, doctor? Yeah, it's the newest addition to the Life's Essential 8. So sleep, I mean, you can think about it, right? Out of 24 hours a day, we spend 7 to 8 hours of the day resting and sleeping. Clearly, it's very important for the body's health. We know that in studies that sleep helps the body to recover, to regenerate, allows our body functions to improve, helps to control and moderate stress, as well as reduce anxiety and depression. So it's a really important factor for preventing heart disease. I strongly recommend that people have 7 to 8 hours of sleep a night, and with as few interruptions as possible. Should we take a nap in the middle of the day? Like Great question. Yeah, there have been some studies to show that napping actually is not good for your health. But I say the problem is it because you're napping because you're just not sleeping well at night? Perhaps if you slept well at night, you wouldn't have this problem where you need to nap during the day. Vâng. Thank you, doctor. Hương Thơ vừa hỏi là cái giấc ngủ cũng quan trọng đối với sức khỏe trái tim, phải không bác sĩ? Thì bác sĩ cho biết chúng ta phải dành tới 8 tiếng trong ngày để ngủ và không di chuyển. Trong khi chúng ta có thể dùng thời gian đó một cách hiệu quả. Cơ thể chúng ta thì bác sĩ nói là cần khoảng thời gian này để bù lại hoạt động trong ngày. Rồi qua các nghiên cứu thì bác sĩ nói rằng giấc ngủ giúp phục hồi các chức năng của cơ thể, đối phó với sự căng thẳng hàng ngày, rồi cải thiện thể lực tinh thần, giúp chúng ta giảm trầm cảm và lo lắng. Giấc ngủ cũng giúp cải thiện huyết áp và cải thiện việc kiểm soát lượng đường trong máu và những yếu tố nguy cơ quan trọng đối với bệnh tim. Do đó rất là quan trọng là quý vị phải ngủ ít nhất là 7 đến 8 tiếng mỗi đêm, càng ít bị gián đoạn càng tốt. Thì Hương Thơ có hỏi có nên ngủ trưa hay không, thì bác sĩ nói khi mà chúng ta cần ngủ trưa đó là mình chưa ngủ đủ giấc, và ngủ trưa có lẽ là không có tốt. Nếu mà chúng ta ngủ đầy đủ thì chúng ta không cần phải ngủ trưa. And like we mentioned before, we know that smoking is bad for lung health, right?
for our lungs, but also for our heart. Could you please explain why? Yeah, smoking has two major components that are bad for the heart. First is nicotine, and the second is the smoke itself when you inhale it. Nicotine is a stimulant, and it's the reason why you get addicted to smoking. It increases blood pressure, it makes the heart work harder than it really needs to work all the time, and as a result puts a lot more physical stress on the body. And then the smoke inhalation, the smoke gets into your blood. It goes through your blood vessels. It can cause damage to the lining of the blood vessels of our body. And as a result, it does increase your risk for those diseased areas to develop cholesterol plaques and ultimately cause heart attacks and strokes. So I strongly recommend that anyone who's smoking to really seriously think about quitting smoking. And on that note, vaping and smoking marijuana, they each have their own components that aren't that healthy. So I generally discourage those forms of smoking as well. Vâng, Hương Thơ nói rằng hút thuốc có hại cho phổi nhưng cũng hút thuốc lá cũng có hại cho tim. Phải không thưa bác sĩ? Thì bác sĩ nói là trong thuốc lá có hai thành phần không tốt cho tim là nicotine, và khi chúng ta hít phải khói thuốc, nicotine là một chất kích thích khiến cho người hút thuốc bị nghiện. Như quý vị biết là nicotine, bác sĩ nói là nicotine sẽ kích thích tim bơm máu mạnh hơn mức cần thiết, làm tăng huyết áp và tăng căng thẳng về thể chất cho cơ thể. Và tất cả những điều này góp phần gây ra các vấn đề về tim trong thời gian dài. Và các chất ô nhiễm trong khói khi mà hít vào trong máu nó sẽ làm hỏng lớp lót của động mạch, dẫn đến tăng nguy cơ tạo ra màng bám cholesterol, làm cho chúng ta bị cứng động mạch, và cuối cùng là tăng nguy cơ tổn thương động mạch dẫn đến tim. Và bác sĩ khuyên là bệnh nhân nên bỏ thuốc lá, quý vị nên bỏ thuốc lá, vì ngay cả nên hút marijuana là cần sa hay thuốc lá điện tử, vaping đó thưa quý vị, vì mỗi loại đều có những cái thành phần có hại cho tim. What is cholesterol? I know what is cholesterol, but I would like you to explain in detail for our audience to understand, and why it's important for in heart disease, doctor. Yeah, so cholesterol is an essential nutrient for our body, but it also is the most important risk factor for developing heart problems. So cholesterol is one of the building blocks of cells, which are the parts of our body. We get it either through production from the liver. Our liver makes cholesterol, as well as the food that we eat. Cholesterol forms the linings of these cells, and it can also be used to make hormones as well as other molecules. And unfortunately, some people tend to make a lot of cholesterol in their body or get a lot of cholesterol, and that can lead to heart problems. Vâng, Hương Thơ biết là cholesterol là gì, nhưng hôm nay nhờ bác sĩ Ni giải thích thêm tại sao nó quan trọng cho bệnh tim. Thì bác sĩ nói là cholesterol là một chất dinh dưỡng thiết yếu cho cơ thể chúng ta, nhưng nó cũng là yếu tố nguy cơ quan trọng nhất đối với bệnh tim. Cholesterol là một cái khối xây dựng quan trọng cho các tế bào của cơ thể. Nó tạo thành một phần của bức tường bao quanh tế bào của chúng ta và sử dụng để tạo ra các kích thích tố và các phân tử hữu ích khác cho cơ thể. Và cơ thể chúng ta tạo ra cholesterol trong gan và hấp thụ cholesterol từ cách ăn uống của chúng ta. Nhưng mà bác sĩ nói thật không may, vì lý do di truyền hoặc cách chúng ta ăn uống, một số người có lượng cholesterol rất cao, nhiều hơn mức cơ thể chúng ta cần. Và cũng như là cholesterol này đi qua máu chúng ta dưới dạng các hạt mỡ có chứa chất béo và cholesterol. Yeah, so the cholesterol goes through our blood in these particles called lipoparticles. And the particles can then get into the lining of the arteries of the heart and cause inflammation and disruption there. And then the immune system tries to fight it, tries to get rid of the cholesterol. It's usually not very good at that. So then you get what are called foam cells in the linings of the arteries, and eventually you get what we call a cholesterol plaque. This is really where heart disease starts, is these cholesterol plaques. And so, we often want to treat cholesterol by managing, checking people's cholesterol levels, talking to them about their diet, as well as managing their cholesterol levels. Vâng, để tiếp tục câu trả lời của bác sĩ thì những hạt mỡ này có thể làm hỏng các mạch máu bằng cách xâm nhập vào thành của động mạch và gây ra phản ứng viêm mà hệ thống miễn dịch của chúng ta không được trang bị tốt để đối phó, và kết quả là cái được gọi là mảng bám cholesterol, là cái chất hỗn hợp cholesterol, chất béo, tế bào miễn dịch chết và tế bào cơ và calcium. Các mảng cholesterol này lúc nào cũng có thể trở nên không ổn định, nó vỡ ra và gây tắc nghẽn hoàn toàn cái động mạch của chúng ta. Và nếu động mạch này nuôi tim thì chúng ta gọi là bệnh động mạch vành tắc nghẽn, và kết quả là bị nhồi máu cơ tim, heart attack.
Nếu động mạch này nuôi não, kết quả bị stroke là đột quỵ. Cholesterol cao là yếu tố số 1 góp phần gây ra bệnh tim, và bác sĩ điều trị cholesterol bằng cách they can, if they have a high cholesterol, they have to change their lifestyle or taking statin for the rest of their life. That's right, or maybe take statins, exactly, yeah. Vâng, bác sĩ nói là điều trị cholesterol là quý vị phải thay đổi cái lối sống của chúng ta, ăn uống và hoạt động nhiều hơn, và phải uống thuốc để trị cholesterol như là statin đó, thưa quý vị. If I have many family members with heart disease, should I be worried, doctor? Yeah, so we know that certain genes get inherited from family to family that increases your risk for heart disease. We know that because there's some families where it seems like everyone gets a heart attack or a stroke. There are some genes that get inherited that lead to very high levels of cholesterol. We call that familial hypercholesterolemia. Typically, the total cholesterol is around 300, and the LDL cholesterol is around 190 or above. Having a genetic mutation for familial hypercholesterolemia can actually increase your risk for a heart attack or stroke by almost 20 times. So it's really important to know about that. Another gene that's very important is called lipoprotein a, or LPA. This is a gene that's relatively new that we've discovered, and having elevated LP a can increase your risk for heart disease by 2 to 3 times. This is inherited within families as well, so it's something that we often recommend testing for that. Vâng, cái câu hỏi kế tiếp của Hương Thơ là nếu có nhiều người trong gia đình mắc bệnh tim, mình có nên lo lắng không? Thì bác sĩ nói là có nhiều gia đình dường như ai cũng bị đau tim, điều đó giải thích bởi nguy cơ di truyền, và quý vị thừa hưởng số gene nhất định từ cha mẹ. Và ví dụ như một gia đình thừa hưởng cái gene dẫn đến lượng cholesterol trong máu rất cao, và tình trạng này gọi là, tiếng Mỹ gọi là familial hypercholesterolemia, viết tắt là FH, có nghĩa là tăng cholesterol máu gia đình. Cứ 300 người thì có một người mắc FH, và tổng lượng cholesterol của họ thường cao tới 300, và lượng cholesterol xấu LDL cao hơn 190, và bị đột biến gen làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim đến 10 đến 20 lần. Đây là lý do rất là quan trọng quý vị phải nhờ bác sĩ kiểm tra lượng cholesterol, vì lượng cholesterol cao mà không có triệu chứng cho đến khi quý vị bị đau tim. Có một loại protein khác gọi là lipoprotein little a hay là LPA. Quý vị có thể đi kiểm tra cái test này LPA bằng cách đi nhờ bác sĩ gia đình order cho quý vị. Đây là một cái xét nghiệm quý vị có thể kiểm tra một lần trong đời, vì nó hiếm khi thay đổi theo thời gian. My last question, when do you recommend people get their heart checked, doctor? Yeah, so I would say the most important time to get your heart checked is when you first see your primary care doctor. They'll most likely order what's called an electrocardiogram or an ECG. That helps us to look at the electricity of flow through the heart. It can tell us about old heart attacks, heart rhythm problems, the thickness of the heart. So it can be really helpful for diagnosing heart issues. The other thing that the primary doctor will be able to do at that time is to check for high blood pressure, high blood sugar, and cholesterol. Câu hỏi cuối cùng Hương Thơ là bác sĩ khuyên là khi nào nên đi kiểm tra trái tim, thì bác sĩ nói là nên kiểm tra kiểm tra trái tim của quý vị lần đầu tiên khám với bác sĩ gia đình, và quý vị có thể được gửi đi làm ECG là điện tâm đồ để xem xét dòng điện trong tim, rồi điện tâm đồ có thể xác định các vấn đề về tim, chẳng hạn như có cái vấn đề nhịp tim, nhồi máu cơ tim lúc trước, hay các vấn đề về tim quá dày hay gọi là bệnh cơ tim phì đại, hoặc sự tích tụ chất lỏng xung quanh tim gọi là tràn dịch màng ngoài tim, thưa quý vị. Và kiểm tra các dấu hiệu cao máu, cao cholesterol, tiểu đường hoặc các bệnh lý khác có thể làm tăng nguy cơ các bệnh tim. Và khi mà quý vị cảm thấy whenever they feel some symptom like heart pain or something. Yeah, absolutely. So another time is when you develop symptoms of heart disease. So symptoms that you'd want to be aware for are chest pain or pressure, trouble breathing or excessive windedness, palpitations like your heart is racing, dizziness, lightheadedness, or potentially even nearly passing out or actually passing out, as well as leg pain that occurs with walking. These are some really common symptoms for heart problems and worth getting checked out. Vâng, nếu mà quý vị cảm thấy những dấu hiệu gọi là như là bị các triệu chứng như tức ngực, khó thở hoặc hụt hơi, thấy đánh trong ngực như tim đập nhanh, bị chuột rút ở chân, hoặc đau khi hoạt động thể chất, chóng mặt hoặc choáng váng, cảm thấy muốn ngất đi, những triệu chứng này
có thể chỉ ra vấn đề tim và điều quan trọng phải gặp các bác sĩ của quý vị về vấn đề này. Yeah, and I would say also if you have a family history of heart disease, particularly before the age of 60, that would be a really important time to get checked. Also, if you have multiple family members with heart problems. And then one last time that's kind of helpful is for women who are deciding to get pregnant. Might be a good time to just make sure your heart is able to handle that. Và bác sĩ trả lời tiếp là tiểu sử bệnh lý gia đình cũng rất quan trọng nếu có thành viên trong gia đình bị đau tim hoặc đột quỵ hoặc bị tắc nghẽn động mạch chân trước 60 tuổi. Quý vị nên đi kiểm tra tim. Ngoài ra nếu có nhiều người trong gia đình bị đau tim hoặc đột quỵ, tắc nghẽn động mạch chân, quý vị nên kiểm tra trái tim. Và các phụ nữ mà muốn phải cân nhắc việc tự kiểm tra sức khỏe trái tim trước khi mang thai, đó là cái vấn đề quan trọng. Thank you so much. We have so much to cover, but we ran out of time. I hope you come back to the next show and talk about another important subject regarding to our heart health. Oh, that would be great. I had a great time. Thank you so much. Vâng, thưa quý vị, đó là bác sĩ Yu-Ming, là người bác sĩ gốc Hoa vừa mới tham gia đội ngũ California Heart. Bác sĩ rất là tận tâm, rất là giỏi và rất là yêu nghề. Xin quý vị nếu muốn làm hẹn xin gọi điện thoại 714 546 2238 546 2238. Xin kính chào và hẹn quý vị vào chương trình Sức khỏe lần sau.